lại chuông buồn. Nghe tiếng thông gió thì thầm trong gió, nghe các chị các anh thì thầm dưới cỏ, hát bài ca, bài ca mơ. Chọn đêm thông đường cho xe qua. Ngày ấy chuông buồn mưa bom bao đàn, các chị các anh vẫn hồn nhiên ca hát và yêu thương nhau ấm tình đông đời, kể cho nhau nghe những ước mơ. Về đây với đại ý uống nước nhớ nguồn, các anh
anh chị đã yên nghỉ trên mảnh đất quê hương, và còn biết bao anh hùng liệt sĩ đang nghỉ trên khắp mọi miền tổ quốc vì độc lập tự do dân tộc. Bằng lời máu nước mẹ ru, máu xương hòa đất ngàn thu đỏ từ, trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, chúng tôi xin được kính cẩn nghiêng mình dâng lên các anh hùng liệt sĩ có hoa tươi thắm, thắp nén hương thơm, xin bày tỏ lòng thành kính đối với các anh các chị đã không tiếc xương máu hiến dâng cả tuổi thanh xuân và xương máu của đời mình cho nền độc lập tự do dân tộc. Các anh chị đã làm tròn trách nhiệm vinh quang mà tổ quốc giao phó, đem lại hạnh phúc muôn đời cho đất mẹ Việt Nam. Nực nén nhang, nực bông hoa của chúng tôi dâng lên đặt trên đài tưởng niệm của các anh các chị, thể hiện lòng biết ơn vô hạn của thế hệ hôm nay đối với những người con đã quyết tử cho tổ quốc quyết sinh. Các anh các chị đã viết lên những trang sử vàng chói lọi soi đường cho các thế hệ tiếp bước theo sau. Máu đào của các anh các chị đổ xuống đã nhuộm đỏ thêm màu cờ tổ quốc, làm xanh thêm mảnh đất quê hương. Máu của anh chị của chúng ta không uổng sẽ xanh tươi đồng ruộng Việt Nam. Trong giờ phút thiêng liêng và xúc động này, chúng tôi xin nguyện chung sức chung lòng đoàn kết vượt khó khăn gian khổ, rèn đức rèn tài, động viên con cháu và các thế hệ tuổi trẻ xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước, góp phần công sức của mình thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của địa phương, xây dựng quê hương đất nước ngày càng văn minh giàu đẹp. Để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội, phút tưởng niệm bắt đầu. Thôi.